Chào mừng các bạn đến với kênh. Hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá những loài cây kỳ lạ nhất trên thế giới mà chắc chắn bạn sẽ phải ngạc nhiên. Có những loài cây mà chỉ cần nhìn thôi là bạn đã không thể tin nổi vào mắt mình bởi hình dáng dị thường, tuổi thọ hàng ngàn năm hay những khả năng kỳ diệu mà chúng sở hữu. Trong video này, mình sẽ dẫn các bạn đi vòng quanh thế giới, từ châu Phi nắng cháy đến khu rừng nhiệt đới Đông Nam Á để gặp gỡ những loài cây độc đáo nhất. Mỗi loài cây đều mang trong mình một câu chuyện riêng, góp phần tạo nên sự đa dạng và phong phú của thế giới thực vật. Nếu các bạn thấy video thú vị, đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Nào, bắt đầu hành trình kỳ diệu này thôi. Khi nhắc đến những loài cây kỳ lạ nhất thế giới, chúng ta không thể không kể đến cây Baobab, một biểu tượng sống động của thiên nhiên hoang dã châu Phi. Cây Baobab không chỉ nổi bật bởi hình dáng độc đáo mà còn gắn liền với bao nhiêu câu chuyện truyền thuyết, lịch sử và đời sống của người dân nơi đây. Trên những vùng đất rộng lớn, khô cằn của châu Phi, Baobab vươn mình sừng sững như những người khổng lồ canh giữ đồng bằng, là biểu tượng của sức sống mãnh liệt và sự trường tồn qua bao thế hệ. Cây Baobab có hình dáng cực kỳ ấn tượng. Thân cây to lớn, tròn xoe như một chiếc chùm nước khổng lồ, có thể đặt đường kính lên tới hơn 10 mét, khiến ai nhìn thấy cũng phải trầm trồ kinh ngạc. Phía trên là tán lá nhỏ bé, mọc thành chùm như một chiếc mũ xanh đật trên thân cây khổng lồ, tạo nên hình ảnh vừa lạ mắt vừa thú vị. Người dân địa phương gọi Baobab là cây lớn ngược vì khi mùa khô đến, cây rừng hết lá, chỉ còn lại những cành khang khìu vươn lên trời, trông chẳng khác gì một bộ rễ khổng lồ bị trong ngược xuống đất. Baobab nổi tiếng bởi tuổi thọ hàng ngàn năm, có cây đã hơn 6.000 năm tuổi. Già hơn cả kim tự tháp Ai Cập, những cây cổ thụ này đã chứng kiến biết bao biến động của lịch sử, là nhân chứng sống cho sự phát triển của các nền văn minh châu Phi. Thân cây Baobab có khả năng tích trữ lượng nước khổng lồ, lên tới hàng chục nghìn lít nước, giúp cây sống sót qua những mùa hạn hán khắc nghiệt nhất. Nhờ đó, Baobab trở thành nguồn sống quý giá giữa vùng đất khô cằn. Dân bản địa thường khoét thân cây lấy nước uống, đặc biệt vào mùa khô khi các nguồn nước khác đều cạn kiệt. Nước từ thân Baobab mát lành, cứu sống biết bao người và động vật qua những thời kỳ khắc nghiệt. Không chỉ vậy, thân cây rồng của Baobab còn được dùng làm nơi trú ẩn, là mái nhà tạm cho người dân, động vật, thậm chí từng được sử dụng làm trường học, nhà tù hay nơi tổ chức các nghi lễ truyền thống. Ngoài ra, người dân còn tận dụng thân cây để cất giữ đồ đạc, lương thực, bảo vệ khỏi nắng nóng và thú dữ. Baobab giống như một chiếc siêu thị tự nhiên, cung cấp đủ thứ cho người dân trong vùng, từ nước uống, nơi trú ẩn, đến thực phẩm và dược liệu quý giá. Hoa của cây Baobab nở rộ vào ban đêm, tỏa hương thơm ngát, thu hút dơi và côn trùng đến thụ phận. Những bông hoa trắng muốt, mềm mại như lửa, là nguồn cảm hứng cho nhiều tác phẩm nghệ thuật dân gian. Quả của Baobab chứa nhiều vitamin C, chất chống oxy hóa và khoáng chất, được dùng làm thức uống dai khát, tăng cường sức khỏe, đặc biệt trong những ngày nắng nóng. Ngoài ra, quả Baobab còn được chế biến thành món ăn bổ dưỡng, bánh kẹo, hoặc dùng làm nguyên liệu trong y học cổ truyền để chữa bệnh. Ở Madagascar, đại lộ Baobab nổi tiếng với hàng cây cổ thụ tạo nên cảnh tượng hoàng hôn tuyệt đẹp, thu hút hàng ngàn du khách và nhiếp ảnh gia từ khắp nơi trên thế giới đến chiêm ngưỡng. Ngoài ra, Baobab còn gắn liền với nhiều truyền thuyết và tín ngưỡng của người dân châu Phi, là biểu tượng của sự bảo vệ, may mắn và kết nối tâm linh. Có nơi cho rằng đây là nơi trú ngụ của các linh hồn tổ tiên, là nơi gửi gắm ước nguyện và cầu mong bình an cho cả cộng đồng. Baobab được xem là cầu nối giữa con người và thần linh, là trung tâm của các nghi lễ truyền thống, nơi mọi người tụ họp, chia sẻ và gắn kết với nhau. Câu chuyện về cây Baobab giống như một phần không thể thiếu trong văn hóa bản địa, được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác qua những buổi kể chuyện dưới tán cây vào mỗi buổi chiều. Nhìn một cây Baobab sừng sững trên cánh đồng khô cằn, bạn sẽ cảm nhận được sức mạnh, sự kiên cường và khả năng thích nghi phi thường của thiên nhiên. Nó không chỉ là một loài cây, mà còn là biểu tượng của sự sống vươn lên giữa nghịch cảnh, là niềm hy vọng cho con người và muôn loài. Nếu có dịp đặt chân đến châu Phi, nhất định các bạn hãy thử một lần ghé thăm những cây Baobab cổ thụ để cảm nhận trọn vẹn vẻ đẹp kỳ diệu và ý nghĩa sâu sắc mà loài cây này mang lại cho vùng đất này. Đó là câu chuyện kỳ diệu về cây Baobab, linh hồn của vùng đất châu Phi bao la, nơi thiên nhiên và con người hòa quyện trong một bản hùng ca bất tận của sự sống. Tiếp theo, chúng ta hãy cùng khám phá một loài cây hoa khiến cả thế giới phải kinh ngạc, Rafflesia. Đây là một trong những kỳ quan tự nhiên hiếm hoi mà bất cứ ai yêu thiên nhiên cũng đều mong muốn được tận mắt chứng kiến một lần trong đời. Rafflesia là bông hoa lớn nhất thế giới, với đường kính có thể lên tới hơn 1 mét và nặng tới 11 kg. Khi đứng cạnh, con người trông thật nhỏ bé trước kích thước khổng lồ của nó, khiến ai cũng phải trầm trồ thán phục. Điều đặc biệt là loài hoa này không có thân, không có lá, cũng chẳng có rễ như những loài cây bình thường khác. Toàn bộ cơ thể của nó chỉ là một bông hoa khổng lồ mọc lên từ mặt đất, khiến nhiều người lần đầu nhìn thấy đều không khỏi ngạc nhiên. Rafflesia sống ký sinh vào rễ hoặc thân của các loài cây khác trong rừng nhiệt đới Đông Nam Á, đặc biệt là ở Malaysia và Indonesia.
Những khu rừng rậm rạp, ẩm ướt này chính là môi trường lý tưởng để loài hoa kỳ lạ này phát triển. Chính sự ký sinh này đã giúp Rafflesia hấp thu chất dinh dưỡng từ cây trũ, phát triển một cách độc đáo mà không cần tự quàng hợp như các loài thực vật khác. Nhờ đó, nó có thể tồn tại và lớn lên trong bóng tối của rừng sâu. Khi nở rộ, Rafflesia tỏa ra một mùi hôi thối như xác chết, khiến nhiều người phải bịt mũi khi đến gần. Tuy nhiên, chính mùi hương đặc biệt này lại là vũ khí bí mật, giúp nó thu hút ruồi và các loài côn trùng đến thu phần, đảm bảo sự duy trì nòi giống. Cánh hoa của Rafflesia dày, sần sùi, màu đỏ cầm rực rỡ với những đốm trắng nổi bật, tạo nên vẻ ngoài kỳ dị và cuốn hút. Khi chạm vào, bạn sẽ cảm nhận được độ chắc khỏe và lớp vỏ như da động vật, rất khác biệt so với các loài hoa thông thường. Hoa Rafflesia chỉ sống được vài ngày rồi nhanh chóng tàn lụi, khiến việc chiêm ngưỡng khoảnh khắc nó nở hoa càng trở nên hiếm hoi và quý giá. Nhiều người phải chờ đợi hàng tháng, thậm chí hàng năm mới có cơ hội chứng kiến cảnh tượng này. Đối với người dân địa phương, Rafflesia không chỉ là một loài hoa mà còn là biểu tượng của sự may mắn, sức mạnh tự nhiên và sự trường tồn của rừng già. Họ thường tổ chức các lễ hội nhỏ khi phát hiện hoa nở, coi đó là điểm lành cho cả cộng đồng. Họ tin rằng ai may mắn nhìn thấy hoa nở sẽ được phù hộ, gặp nhiều điều tốt lành trong cuộc sống. Đó cũng là lý do vì sao Rafflesia luôn được bảo vệ và tôn kính ở nhiều vùng quê Đông Nam Á. Rafflesia cũng là chủ đề của nhiều công trình nghiên cứu khoa học bởi cách sinh trưởng khác biệt hoàn toàn so với các loài thực vật khác. Các nhà khoa học vẫn đang tìm hiểu về quá trình phát triển, cơ chế ký sinh và khả năng thích nghi kỳ diệu của nó trong môi trường khắc nghiệt. Loài hoa này như một minh chứng sống động cho sự đa dạng và khả năng tiến hóa kỳ diệu của thiên nhiên. Sự tồn tại của Rafflesia góp phần làm phong phú thêm hệ sinh thái rừng nhiệt đới, đồng thời nhắc nhở chúng ta về tầm quan trọng của việc bảo vệ môi trường tự nhiên. Mỗi năm, rất nhiều du khách và nhà khoa học từ khắp nơi trên thế giới tìm đến rừng rậm Đông Nam Á chỉ để được tận mắt chiêm ngưỡng khoảnh khắc Rafflesia nở hoa. Họ phải vượt qua những cung đường rừng hiểm trở, lối suối, băng qua những tán cây rậm rạp để đến được nơi loài hoa này xuất hiện. Đó là một trải nghiệm vô cùng đặc biệt, không phải ai cũng có cơ hội được chứng kiến. Cảm giác đứng trước một bông hoa khổng lồ, hiếm có, giữa thiên nhiên hoang dã thực sự khiến người ta cảm nhận rõ sự kỳ diệu của tạo hóa. Nếu bạn yêu thích sự bí ẩn, đam mê khám phá thế giới hoa lá và muốn thử thách bản thân với những chuyện phiêu lưu, chắc chắn Rafflesia sẽ là một điểm đến không thể bỏ qua trong hành trình của mình. Và đó chính là câu chuyện về Rafflesia, bông hoa lớn nhất thế giới với mùi hương độc nhất vô nhị, một biểu tượng của sự kỳ diệu và bí ẩn mà thiên nhiên ban tặng cho chúng ta. Rồi Đông Nam Á, chúng ta hãy cùng đến với sa mạc Namibia, quê hương của một trong những loài cây kỳ lạ nhất hành tinh, Welwitschia mirabilis. Loài cây này có thể sống tới hơn 2.000 năm, là minh chứng cho sức sống mãnh liệt giữa vùng đất khô cằn nhất châu Phi. Điều khiến Welwitschia mirabilis đặc biệt là cả đời nó chỉ có đúng 2 chiếc lá. Hai lá này không ngừng phát triển, dài ra và rách nát do gió cát, trông như những dải băng xanh nằm lăn lóc trên mặt đất. Thân cây thấp, gần sát mặt đất, nhìn như một khối gỗ già cỗi với 2 dải lá xanh uốn lượn xung quanh. Nếu mới nhìn, nhiều người sẽ tưởng đây là một bụi cây khô héo, nhưng thực chất, bên trong là sự sống mạnh mẽ đang âm thầm tồn tại. Welwitschia mirabilis đã thích nghi hoàn hảo với môi trường khắc nghiệt của sa mạc. Rễ cây cầm sâu vào lòng đất để tìm kiếm nguồn nước hiếm hoi, còn lá cây có khả năng hấp thu sương đêm. Các nhà thực vật học gọi đây là hóa thạch sông vì Welwitschia mirabilis đã tồn tại từ thời kỳ khủng long đến tận ngày nay. Welwitschia mirabilis là biểu tượng cho sự kiên cường và bền bỉ. Người dân địa phương coi Welwitschia mirabilis là báu vật của sa mạc, tin rằng ai tìm thấy cây này sẽ gặp nhiều may mắn. Cây cũng được sử dụng trong các nghi lễ truyền thống của người Namibia. Nếu có dịp đến sa mạc Namibia, hãy thử tìm kiếm và chiêm ngưỡng loài cây kỳ lạ này. Welwitschia mirabilis không chỉ là một loài cây mà còn là biểu tượng của sự trường tồn và hy vọng giữa sa mạc nặng cháy. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với hòn đảo Socotra, nơi có một trong những loài cây kỳ bí nhất thế giới, Socotra Dragon Blood, hay còn gọi là cây huyết lòng. Loài cây này nổi tiếng với nhựa màu đỏ rực như máu và hình dáng kỳ lạ như cây nằm khổng lồ. Cây huyết lòng có thân cao, tán lá xòe rộng như chiếc dù lớn, tạo bóng râm mát mẻ giữa vùng đất khô cằn của đảo Socotra. Khi chảy nhựa, thân cây tiết ra chất lỏng màu đỏ như máu, được người địa phương coi là máu rộng với nhiều công dụng chữa bệnh quý giá. Nhựa đồ của cây được sử dụng làm thuốc nhuộm, mỹ phẩm, chữa bệnh và trong các nghi lễ tôn giáo cổ xưa. Người dân tin rằng nhựa huyết long có thể xua đuổi tà ma, mang lại may mắn và sức khỏe cho gia đình. Cây huyết long phát triển rất chậm, có thể sống hàng trăm năm trên núi đá căn côi của đảo Socotra. Để tồn tại, cây phải thích nghi với điều kiện khô hạn và gió mạnh quanh năm, tạo nên sức sống mãnh liệt và hình dáng độc đáo.
Nhiều nhà khoa học đã đến Socotra để nghiên cứu cây huyết lòng, bởi đây là loài thực vật cổ đại, đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái đảo. Cây giúp bảo vệ đất, giữ nước và là nơi trú ngụ cho nhiều loài động vật quý hiếm. Với hình dáng và màu sắc nổi bật, cây huyết lòng đã trở thành biểu tượng của đảo Socotra, thu hút hàng ngàn du khách đến chiêm ngưỡng mỗi năm. Nếu yêu thích những câu chuyện huyền bí và muốn trải nghiệm cảm giác lạc vào xứ sở cổ tích, chắc chắn các bạn sẽ không thể bỏ qua Socotra Dragon Blood. Cây huyết lòng không chỉ là kho báu của đảo Socotra mà còn là biểu tượng cho sức mạnh và sự kỳ diệu của thiên nhiên. Giờ chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về Titan Arum, một trong những loài cây có hoa lớn và mùi hôi thối nhất thế giới. Đây là loài thực vật khiến bất cứ ai nghe đến tên cũng phải tò mò bởi sự kết hợp giữa vẻ ngoài kỳ vị và mùi hương khó quên của nó. Titan Arum còn được gọi là hoa xác chết bởi mùi hương đặc trưng của nó khiến ai cũng phải chạy mất dép. Mùi này được mô tả giống như xác động vật phân hủy, khiến nhiều người vừa sợ vừa thích thú khi đến gần. Titan Arum có nguồn gốc từ rừng mưa nhiệt đới Sumatra, Indonesia. Đây là một trong những khu vực đa dạng sinh học nhất thế giới, nơi nhiều loài thực vật và động vật quý hiếm cùng sinh sống. Khi nở rộ, bông hoa Titan Arum có thể cao tới 3 mét, với phần hoa lớn như một chiếc phếu khổng lồ màu tím đỏ. Kích thước này khiến nó trở thành một trong những loài hoa lớn nhất hành tinh, nổi bật giữa rừng già. Hoa chỉ nở trong vài ngày ngắn ngủi, thu hút hàng ngàn du khách và nhà khoa học tìm đến chiêm ngưỡng. Sự kiện này luôn được báo chí và cộng đồng yêu thực vật săn đón, bởi cơ hội chứng kiến Titan Arum nở hoa là vô cùng hiếm hoi. Điểm khiến Titan Arum nổi tiếng là mùi hương giống xác chết phân hủy, giúp thu hút các loài ruồi, bồ đen thu phần. Những loài côn trùng này tưởng rằng đây là xác động vật, nên bị hấp dẫn và vô tình giúp hoa lan truyền phản. Cấu trúc của hoa Titan Arum cũng vô cùng đặc biệt. Phần lớn là một cụm hoa nhỏ li ti xếp thành hình trụ lớn, được bao bọc bởi một cánh hoa to cuốn lại như chiếc áo choàng. Bên trong, hàng trăm hoa nhỏ đực và cái xếp xen kẽ, tạo nên một hệ thống sinh học phức tạp. Khi hoa nở, nhiệt độ bên trong hoa tăng lên, giúp khuếch tán mùi hương đi xa hơn. Quá trình này giống như một lò sưởi sinh học, giúp mùi hương lan tỏa mạnh mẽ trong không khí, thu hút côn trùng từ khoảng cách xa. Titan Arum không chỉ thu hút côn trùng mà còn khiến con người tò mò, thích thú khám phá. Nhiều người sẵn sàng vượt hàng trăm cây số chỉ để tận mắt chứng kiến và cảm nhận mùi hương có 102 này. Mỗi lần có cây Titan Arum nở hoa tại các vườn thực vật nổi tiếng, người dân đều xếp hàng dài để được ngửi thu mùi hoa đặc biệt này. Đó là một trải nghiệm vừa lạ lắm vừa khó quên, khiến ai cũng muốn thử một lần trong đời. Dù mùi hương khó chịu, Titan Arum vẫn được xem là biểu tượng của sự đa dạng sinh học và sức sáng tạo của thiên nhiên. Nó nhắc nhở chúng ta về sự phong phú và kỳ diệu của thế giới thực vật quanh ta. Loài cây này cũng đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái rừng nhiệt đới, là nguồn thức ăn cho nhiều loài côn trùng và động vật nhỏ. Sự xuất hiện của Titan Arum góp phần duy trì cân bằng sinh thái và hỗ trợ chuỗi thức ăn tự nhiên. Một số nền văn hóa địa phương còn coi Titan Arum là loài cây linh thiêng, gắn liền với các truyền thuyết về sự sống và cái chết. Người dân bản địa tin rằng sự nở hoa của Titan Arum báo hiệu những thay đổi lớn trong tự nhiên và cuộc sống. Nếu có dịp đến Indonesia hoặc các vườn thực vật lớn trên thế giới, các bạn hãy thử tận mắt chiêm ngưỡng Titan Arum khi nở hoa. Đó sẽ là một trải nghiệm độc đáo, giúp bạn hiểu thêm về sự kỳ diệu của tự nhiên. Titan Arum là minh chứng cho sự kỳ lạ và đa dạng không giới hạn của thế giới thực vật tự nhiên. Mọi loài cây đều có câu chuyện riêng, và Titan Arum chính là một trong những câu chuyện hấp dẫn nhất mà thiên nhiên ban tặng cho chúng ta. Chúng ta cùng quay trở lại với một loài cây nhỏ bé nhưng vô cùng độc đáo, Mimosa pudica, hay còn gọi là cây cụp lá, với khả năng cụp lá lại khi chạm vào khiến ai cũng thích thú.